Em xin mến chào tất cả các bác nhé. Các bác thân mến, đối với cái giống bưởi diễn là một cái loại bưởi rất nổi tiếng ở phía Bắc. Đặc biệt đây là một cái loại bưởi đặc sản ở tỉnh Hưng Yên. Tuy nhiên thì đối với giống bưởi này hiện nay đã được bà con nông dân là nhân giống và đưa về trồng ở Đắk Lắk, cũng mang lại cái hiệu quả khá cao. Hôm nay em đi tham quan cái mô hình hơn 2 hecta bưởi diễn của một anh nông dân ở Đắk Lắk. Sau đây em sẽ mời các bác cùng em vào tham quan xem là cái giống bưởi này trồng ở Đắk Lắk nó đạt hiệu quả như thế nào. Xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Và đây là toàn bộ cái vườn bưởi hơn 2 hecta bưởi diễn của nhà anh Hà ở thôn Thanh Phong, xã Xuân Phú, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk. Đây đã đang cho ra rất nhiều quả và đang trong cái thời kỳ thu hoạch. Hiện nay đối với các loại giống bưởi thì bà con chúng ta phát triển rất nhiều các loại bưởi có cái giá trị rất cao, như bưởi da xanh ở miền Tây, bưởi diễn đây là chủ yếu ở phía Bắc, bưởi da hồng, bưởi Thường Châu. Rất nhiều các cái loại bưởi mà có cái giá trị kinh tế rất cao các bạn. Tuy nhiên thì từng cái loại giống bưởi phù hợp với cái loại địa hình thời tiết và khí hậu ở từng cái vùng miền. Đối với vùng Tây Nguyên, đặc biệt là ở tỉnh Đắk Lắk thì hiện nay đang phát triển nhiều cái loại giống bưởi da xanh có nguồn gốc ở miền Tây và cái bưởi diễn. Ở những video trước thì em cũng đã giới thiệu với các bác đối với cái giống bưởi diễn này. Khi có dịp em về thăm quê ở tỉnh Hưng Yên thì bưởi diễn là một cái loại đặc sản nổi tiếng ở Hưng Yên mà gần như bác nào chúng ta cũng có thể biết. Tuy nhiên thì trong cái thời gian gần đây, bà con cũng đã về quê nhân giống và phát triển cái mô hình trồng cây bưởi diễn này ở Tây Nguyên. Và các bác thấy đây, những cây bưởi cho ra trái cũng rất sai, rất nhiều quả các bạn, và mã quả cũng khá đẹp. Đối với cây bưởi diễn thì nó có cái đặc điểm là cái quả to bóng, có vị ngọt thanh mát, ăn rất ngon. Và cái vỏ bên ngoài quả khi chín nó có cái màu vàng khá bắt mắt. Và nó có một cái lợi thế nữa là nó cho ra trái và thu hoạch thường vào cái dịp cuối năm, dịp chuẩn bị Tết các bác nhé. Như thời điểm này thì khi bưởi của chúng ta bán ra ngoài là bà con rất ưa chuộng mua về để bày lên ngũ quả gia tiên để trưng bày và thắp hương những ngày Tết. Và đối với loại bưởi này có cái màu da vàng nên khi chúng ta bày lên trang trí trên bàn thờ là khá đẹp. Và cái trái bưởi của chúng ta cũng để được khá lâu. Đối với cái giống bưởi diễn này thì chúng ta để càng lâu, khi cái quả nó héo thì ăn nó càng ngọt các bác nhé, và có vị thơm đặc trưng của cái giống bưởi này. Thì trong những năm gần đây ở Tây Nguyên thì sau khi cái giống cà phê nó hạ giá và hồ tiêu chết thì bà con nông dân chúng ta cũng đang loay hoay để tìm kiếm những cái mô hình, những cái loại cây trồng có cái giá trị kinh tế nó cao để phát triển, như các loại cây trồng như cây ăn trái như cây nhãn, cây vải, sầu riêng, rồi và một số cái loại cây trồng khác, trong đó có các cái mô hình trồng cây bưởi có năng suất khá cao. Đây có cây này sai quá các bạn. Cây này nó nhiều quả nên là cái cỡ quả nó không được lớn lắm, quả cũng khá nhỏ, tuy nhiên là rất sai và cho cái màu quả bóng đẹp. Và đối với diện tích khoảng hơn 2 hecta bác ấy trồng toàn bộ bưởi như thế này thì bán vào cái dịp Tết cái giá bưởi khá cao. Và đây là cũng một cái nguồn thu nhập khá lớn cho người nông dân. Đây, trong vườn các bác ấy trồng xen một số loại cây khác, đây một số loại cỏ. Đây cỏ voi các bác nhé,
Cỏ này ở đây bà con nông dân thường trồng về để cắt nuôi cá và cho bò, nuôi bò. Ở đây là những cây nhãn. Những cây nhãn này cũng mới trồng các bạn. Đối với cây nhãn thì trong thời gian vừa rồi ở Đắk Lắk chúng em thì cũng phát triển khá mạnh. Cái diện tích nhãn thì được tăng lên khá nhiều, và cái giá nhãn ở Tây Nguyên bán ra cũng trong cái thời gian vừa rồi cũng khá ổn định. Và hiện nay bác cũng đã xen một số cái cây sầu riêng các bác nhé, những cây sầu riêng ghép đang còn nhỏ. Trong cái năm vừa rồi thì cái giá sầu riêng nó lên rất cao các bác, so với những năm trước. Đây là một cây sầu riêng ghép, đây là cái mắt ghép các bạn, thân lên khá đẹp. Và ở địa bàn em vừa rồi có những cái mô hình trồng sầu riêng thì họ thu nhập lên đến hàng vài tỷ đồng. Đây, một cái giá trị rất cao đối với người nông dân. Đây, vườn này là bác cái trồng một loạt xen những cây sầu riêng nhỏ các bác. Em thấy ở đây thì đối với cây bưởi bác cái trồng khoảng cách cũng khá thưa, giữa cách hàng giữa hai cây nằm tầm khoảng 7 mét, và cây cách cây nằm tầm khoảng 2,5 mét. Và khi cây bưởi lên thì bác ấy để lên phát triển khá cao và tạo cành nó thông thoáng. Ở bên đây là một cái gốc cây hồ tiêu đang còn sót lại các bác. Gốc hồ tiêu hiện nay cũng đang chết rồi, còn cái cọc và còn một số cành, và hiện nay đang cho ra cái quả non. Tại bên đây là một cây bưởi sai quá các bác. Cây bưởi này rất nhiều quả và cũng quả khá to và đẹp các bạn. Ui, chỗ này quả bện vào các bác nhé. Một cái chùm này của nó chắc phải đến 30-40 quả các bác. Khá sai. Tuy nhiên trong trồng trọt, đối với các cái loại cây ăn trái mà chúng ta để sai quả quá cũng không tốt các bác. Nhiều quả quá cái chất lượng quả nó sẽ kém hơn, và cái quả nó sẽ không đẹp và nó sẽ nhỏ. Và với số lượng trồng cây rất nhiều cây như thế này, để chăm sóc thì chúng ta cũng phải thường xuyên đầu tư cái thời gian để tỉa quả sao cho nó đều, thì cái chất lượng nó sẽ tốt hơn. Cũng chia sẻ thêm với các bác là cùng một loại giống bưởi diễn, tuy nhiên là do cái khí hậu thời tiết nên đối với bưởi diễn khi phát triển ở Tây Nguyên thì cái vị thơm ngọt của nó không ngon bằng gốc ở ngoài Hưng Yên nhé các bác. Khi về ăn những trái bưởi ở Hưng Yên, cái vị nó rất đậm đà, thơm ngon. Tuy nhiên ở đây thì cái chất lượng nó không được bằng như ở ngoài Hưng Yên. Mặc dù vậy thì đối với cái giống bưởi này vẫn là một cái sản phẩm ưa chuộng của người tiêu dùng ở khu vực em. Hơn 2 hecta rất rộng các bác ạ. Em đi từ nãy đến giờ mà mới được cái khoảng giữa vườn thôi. Ở bên dưới đây cũng khá nhiều cái cây nó nhiều quả. Đây bên dưới đây là có những cái trụ gạch các bạn. Đây là những cái trụ gạch ngày trước các bác ấy trồng tiêu. Sau khi cây hồ tiêu chết thì các bác ấy nhổ lên và dồn vào đây. Bên dưới kia em thấy có một cái đầm sen rất đẹp. Bên dưới đây một cái đầm sen khá rộng và rất nhiều sen. Ở khu vực em thì có ít đầm sen, không như ở các cái vùng đồng bằng các bác nhé.
ở các cái vùng đồng bằng như ở phía Bắc hoặc là ở đồng bằng sông Cửu Long thì các cái đầm sen này nó sẽ rất rộng và bà con là đầu tư chăm sóc bài bản. Và hiện nay cũng về cuối năm rồi, cây sen nó đang có cái độ tàn úa nhất định, khá đẹp các bạn. Đây, trong vườn này bác ấy còn trồng sen cả những cây mắc ca các bác. Cây mắc ca hiện nay cũng đang là một cái loại cây đang phát triển khá mạnh ở Tây Nguyên. Và hiện nay cái giá mắc ca cũng khá cao. Tuy nhiên đây cũng là một cái loại cây rất khó tính. Khi chúng ta trồng và chăm sóc không đúng kỹ thuật, nó rất dễ bị rụng quả, và đặc biệt khi gặp gió to nó dễ bị đổ. Và em đi xuống đến cuối vườn thì quan sát ở bên dưới kia là các bác thì đã có một cái ao khá lớn. Đây hiện nay phát triển những cái mô hình trồng cây và ao cá là những cái mô hình mang lại cái giá trị rất lớn cho người nông dân. Và bên dưới đây là một hàng vải các bạn, hàng cây vải khá xanh tốt. Đối với cái cây vải này là một cái cây cũng khó làm đấy các bác. Khi chúng ta trồng mà chăm sóc không đúng mà nó rất dễ bị các cái loại sâu bệnh tấn công. Đặc biệt là khi cái cây vải nó ra quả dễ bị sâu cuống, và khi nó sâu bị hàng loạt thì chúng ta không thể bán ra thị trường được, rất lãng phí. Hàng vải lên rất tốt các bạn. Đối với cái mô hình trồng bưởi thì hiện nay ở chỗ em thì nó đang vướng cái đầu ra. Tại vì cái số lượng các cái mô hình này cũng khá ít, dẫn đến là cái đầu ra nó không được thuận lợi. Chỉ một số nhà buôn nhỏ lẻ mua về để nhập cho các cái sạp trái cây để bán lẻ. Nên đây cũng là một cái thiệt thòi lớn cho người nông dân. Và không chỉ cây bưởi, và với tất cả các cái loại cây ăn trái khác hoặc là cây trồng khác, khi sản phẩm chúng ta làm ra cái đầu ra để chúng ta bán ra thị trường là một cái khâu rất quan trọng. Nên khi để đảm bảo được cái đầu ra, thường các địa phương sẽ tổ chức vận động bà con nhân dân là trồng theo một cái chuỗi liên kết, và để hợp đồng với các cái thương lái để chúng ta bán cái sản phẩm ra thị trường nó thuận lợi và cái giá cả nó sẽ cao hơn. Và đặc biệt cái khi chúng ta trồng nhỏ lẻ không theo một cái chuỗi nhất định thì khi cái sản phẩm làm ra, đặc biệt là ví dụ như cái vườn bưởi này của chúng ta với số lượng rất lớn thì cái đầu ra rất khó khăn. Đây ở trong vườn đây tôi thấy có lẫn một cây bưởi da xanh các bác ạ. Bưởi da xanh ruột hồng các bác nhé. Đối với bưởi này hiện nay thị trường cũng rất ưa chuộng và đang phát triển rất mạnh ở khu vực miền Tây Nam Bộ. Ở khu vực Tây Nguyên chúng em này có một cái lợi thế là cái diện tích đất rất rộng. Thường thì bà con trồng các cái mô hình thường từ 5.000 mét vuông trở lên đến vài hecta. Nên khi phát triển các cái mô hình này, đặc biệt là kết hợp cái mô hình vườn ao chuồng thì mang lại cái lợi nhuận rất cao. Và cái đất ở đây có cái độ phỉ nhiêu rất lớn. Quá trình trồng cây ăn trái nó phát triển cũng khá mạnh. Tuy nhiên thì không phải cây gì cũng phù hợp, vì liên quan đến cái khí hậu thổ nhưỡng nữa. Như vậy là em cũng vừa cùng với các bác
đi một vòng tham quan cái mô hình trồng cây bưởi diễn ở Tây Nguyên, hay cụ thể là ở xã Xuân Phú, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk. Đây cũng là một trong những cái mô hình để bà con nông dân chúng ta nghiên cứu để phát triển kinh tế, phải không các bác? Em xin dừng video ở đây nhé. Cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi. Em xin chào tạm biệt tất cả các bác nhé. Hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em.